Tên tôi là Chen Đông Sen. Công ty đã thua lỗ năm này qua năm khác. Việc sa thải sắp xảy ra. Rất nhiều công ty đã ngừng kinh doanh. Hiệu suất của công ty chúng tôi cũng ngày càng tồi tệ hơn. Ở cửa chết. Phần thưởng cho lần trục xuất đầu tiên là 10.000. Phần thưởng trục xuất thứ hai là 20.000. Phần thưởng cho lần trục xuất thứ ba là 40.000. Phần thưởng trục xuất thứ tư là 80.000. Lần trục xuất thứ 100 được thưởng trực tiếp hàng nghìn tỷ đô la. Gamer. Lý do bị bốt sa thải mỗi lần không thể lặp lại. Bạn có dám thách thức không? Tôi mệt mỏi đến mức bị ảo giác. Chen Đông Sen, người đang nghe ông chủ nói không ngừng và tổ chức một cuộc họp. Dụi mắt, lắng nghe giọng nói trong đầu bạn trong sự hoài nghi. Và văn bản nhìn vào bảng điều khiển ảo trước mặt bạn. Viên người chơi có dám thách thức hay không? Chen Đông Sen buồn ngủ đã chọn thử thách trong một cách choáng váng. Nếu bạn bị trục xuất, bạn sẽ được thưởng. Đây không phải là điều mà mọi động vật xã hội đều tưởng tượng sao? Ai sẽ ngu ngốc đến mức từ chối? Xin chúc mừng người chơi đã bị trục xuất khỏi hệ thống phần thưởng nghìn tỷ. Trò chơi đã chính thức bắt đầu. Tiền thưởng thử thách nhận được bằng cách ràng buộc thẻ ngân hàng của chủ nhà. Mọi rủi ro sẽ được tránh. Được cấp cho thẻ ngân hàng Mantisa 8.800 chủ nhà. Đừng choáng váng. Vừa rồi ông chủ nhìn bạn. Một người đẹp sóng lớn bên cạnh cô ấy chạm vào nó. Chen Đông Sen trầm giọng nhắc nhở. Đông Sen ngồi thẳng. Tạo ấn tượng tốt cho Yu Papi. Nếu không, anh ta sẽ sa thải bạn. Vừa sa thải một nhóm nhân viên kém hiệu quả. Thật khó để tìm được một công việc nếu bạn bị sa thải ngay bây giờ. Không sao, chỉ cần ngồi thẳng. Tôi thản nhiên nhìn tất cả các nhân viên. Khi nhìn thấy họ, tất cả tôi đều tỏ ra lo lắng. Nói với sự hài lòng. Đó là lý do tại sao tôi muốn tất cả nhân viên chia sẻ sự đau khổ của công ty. Làm thêm giờ tự nguyện. Nếu không có ai chống lại việc làm thêm giờ tự nguyện. Sau đó ký thỏa thuận làm thêm giờ tự nguyện. Yu Papi đã chuẩn bị một thỏa thuận làm thêm giờ tự nguyện. Chen Đông Sen giơ tay lên. Lười biếng nói. Tôi không muốn ký, tôi muốn ký và gọi cho NM để ký tên cho bạn. Bạn đang chống lại nó, phải không? Yu Papi nhìn chằm chằm vào Trần Đông Sinh và hỏi. Chen Đông Sen gật đầu và nói với tôi. Chống lại. Tất cả các đồng nghiệp đều nhìn Chen Đông Sen. Bí mật khen ngợi. Cuối cùng, một chiến binh dám đứng lên chống lại nó. Đây là anh hùng của chúng ta. Yu Papi thực sự rất kiềm chế với Trần Đông Sinh. Rốt cuộc, giá trị sử dụng của Chen Đông Sen vẫn rất cao. Hãy cho tôi biết lý do tại sao bạn phản đối nó. Tại sao phản đối? Chen Đông Sen không ngờ điều đó. Yu Papi hỏi một câu hỏi trẻ con như vậy. Về mặt hùng biện, bạn cho tôi một lý do để tình nguyện làm thêm giờ. Yu Papi thậm chí còn không nghĩ về điều đó. Cho biết hiệu suất hiện tại của công ty không tốt. Là một nhân viên, bạn không nên chia sẻ những vất vả của công ty sao? Ồ, hóa ra hiệu suất của công ty không tốt. Ông chủ kiếm được ít tiền hơn trước. Vì vậy, tôi không muốn trả tiền làm thêm giờ. Tiết kiệm một số tiền làm thêm giờ và bạn có thể kiếm được nhiều tiền hơn. Hiểu Chen Đông Sen chế nhạo. Các đồng nghiệp còn lại vỗ tay trong lòng. Chen Đông Sen nói những lời bên trong của mọi người. Yu Papi ngay lập tức tức giận. Mắt đỏ và ngu ngốc. Làm sao có thể có một người có tâm trí như bạn? Tất cả chúng ta đều ở trên cùng một con thuyền. Nếu công ty ngừng kinh doanh, bạn sẽ mất việc. Đừng nói về điều đó. Tôi sẽ chỉ hỏi bạn. Trước đây, lợi ích của công ty là tốt. Bạn kiếm được 1 hoặc 2 triệu một tháng. Có điểm nào cho chúng tôi không? Chen Đông Sen nhìn chằm chằm vào Yu Papi và hỏi. Nó không được phân chia, vậy tại sao hiệu quả của công ty lại không tốt? Chúng tôi sẽ chia sẻ những rắc rối của bạn. Bạn phải tự nguyện làm thêm giờ. Tiết kiệm thời gian làm thêm giờ. Bạn là ai? Bạn có khuôn mặt to không? Nhưng ngay sau đó Yu Papi đã nghĩ ra điều đó. Nhìn chằm chằm vào Chen Đông Sen và nói có, vâng. Bạn nói đúng vậy. Xem ông chủ kiếm được nhiều tiền hơn. Nhưng bạn có thấy sếp bỏ ra bao nhiêu tiền không? Nó rủi ro như thế nào? Ha ha, đó là những gì bạn kiếm được. Bạn có muốn mất lý do để mọi người chịu đựng? Chen Đông Sen bây giờ không quen với Yu Papi chút nào. Yu Papi lại không nói nên lời. Chen Đông Sen nhìn thấy Yu Papi. Tôi đã không nói nên lời một mình. Tiếp theo, Yu Per. Và tôi muốn nói với bạn. Chúng tôi ra ngoài để làm việc vì tiền. Và không phải vì lợi ích của lý tưởng của bạn. Chúng tôi không cần phải làm việc chăm chỉ hơn. Sự cống hiến quên mình. Cho công ty của bạn để niêm yết. Bạn sẽ chia sẻ cho chúng tôi. Không, vậy tại sao bạn lại ở trong một nền kinh tế tồi tệ? Công ty kiếm được ít hơn một chút. Và họ sẽ giữ lại tiền lương của chúng tôi. Chúng tôi ra ngoài để làm việc để kiếm tiền. Tôi không ở đây để tình nguyện cho bạn. Sau khi nghe lời khiển trách giận dữ của Chen Đông Sen, Yu Papi bực bội và tức giận. Nói, làm thế nào để bạn biết sau khi tôi công khai? Chúng tôi không chia cổ phần cho nhân viên xuất sắc. Bạn có phải là dung đũa trong dạ dày của tôi không? Ellery. Được rồi, tốt, nếu bạn hào phóng như vậy. Viết thỏa thuận ngay bây giờ. Tại thời điểm niêm yết, nhân viên xuất sắc sẽ được tặng cổ phần. Bạn thậm chí còn chưa dám có mặt trên thị trường. Tôi không biết ai đã đóng góp nhiều cho công ty. Làm thế nào về việc ký thỏa thuận ngay bây giờ? Tôi nghĩ về nó trong 3 hoặc 4 phút. Chỉ muốn phá vỡ lý do. Chúng tôi không có lựa chọn hàng năm. Nhân viên xuất sắc của năm. Ngoài ra còn có Xiao Li Wang Nian Kim Dong. Không phải tất cả họ đều có đóng góp rất lớn cho công ty sao? Đây không phải là những nhân viên giỏi. Vậy thì bạn không phải là một nhân viên giỏi, tôi e rằng không ai có thể đạt được nó. Rốt cuộc, Li Kia Ali, Năm Vua, Tần Đông và những người khác vì công nghệ và kinh doanh của công ty, vân vân, đã có những đóng góp to lớn. Không có chúng, công ty không thể đạt được vị trí hiện tại. Vì vậy, Yu Papi lại im lặng. Không có cổ phiếu. Chúng không đủ tốt sao? Số lượng đơn hàng mà Xiao Li đã thu hút cho bạn, ít nhất là 150 triệu. Chưa kể đến nhân viên bán hàng cấp vua. Nhân viên bán hàng cấp kim cương cũng có thể tiếp cận nó. Yu Ke, người bị phơi bày và bị đánh đòn trần truồng. Bực bội và tức giận đến tột cùng. Ngay cả khi Chen Đông Sen có giá trị sử dụng lớn, anh ấy cũng sẽ bị sa thải ngay bây giờ. Chen Đông Sen, bạn rất không hài lòng với công ty. Bạn có thể từ chức. Tại sao tôi nên bỏ thuốc? Chen Đông Sen sẽ không từ chức. Rốt cuộc, có một phần thưởng cho việc bị trục xuất. Sự lột da này không thể chịu đựng được. Bị khiển trách. Bạn bị sa thải. Thoát khỏi công ty ngay lúc thẻ ngân hàng nhận được 10.000 nhân dân tệ. Nó cũng quá dễ dàng để kiếm tiền. Điều chính là ông chủ quá thú vị.
Tôi đã chịu đựng tuần này quá lâu. Tôi sắp làm ngạt thở vết thương bên trong của mình. Cắn. Phát hiện người chơi bác bỏ hiệp phụ tự nguyện, bị sếp sa thải. Hoàn thành thử thách trục xuất đầu tiên và thưởng 10.000 nhân dân tệ. 8.800 thẻ ngân hàng Mantisa đã được cấp cho người chơi. Người chơi nhận được hàng nghìn tỷ phần thưởng từ xa. 99 trường hợp trục xuất còn lại vẫn còn. Chu Papi nhìn thấy Trần Đông Sinh nhìn vào điện thoại di động của mình tại chỗ, và không có bất kỳ dấu vết nào của sự bi thương sau khi bị trục xuất. Tức giận nói, đừng để tôi ra ngoài. Muốn tôi ra ngoài? Có, giải quyết lương. Ngoài ra còn có bồi thường thôi việc. Ít hơn một điểm, tôi sẽ đi trọng tài lao động. Chàng Đông Sen rất phấn khích. Rốt cuộc, có bồi thường cho việc sa thải. Ngoài ra còn có phần thưởng thử thách trục xuất. Đó chỉ là một niềm vui trên một phước lành. Với mức lương tháng tiếp theo bạn thắt nút. Bây giờ bạn tôi đi. Tư duy đẹp, phù hợp với pháp luật lao động. Bạn sẽ phải trả tiền cho tôi ngay bây giờ. Rốt cuộc, theo quy định của hợp đồng lao động, những người bị sa thải phải trả lương cùng lúc. Chu Papi không muốn gặp Trần Đông Sinh trong một khoảnh khắc. Nhanh chóng để người quản lý tài chính. Mức lương và tiền bồi thường của Chàng Đông Sen đã được tính toán. Khoảng nửa giờ, Chàng Đông Sen có thêm 40.000 nhân dân tệ trong tài khoản của mình. Điều chính là bồi thường. Mức lương không nhiều. Thẻ ngân hàng nhận được 40.000 nhân dân tệ. Trẻ là tốt. Không có bụng mềm. Nếu bạn muốn dọa sếp, bạn có thể mắng sếp. Nếu bạn muốn nghỉ việc, hãy nghỉ việc. Các đồng nghiệp khác cũng cho biết, bây giờ bạn quá giỏi. Tất cả chúng ta hãy tận hưởng nó. Ha ha, bạn không thể quen với loại ông chủ này. Nếu bố không vâng lời, bố sẽ bị thay đổi. Nếu không, những ông chủ này vẫn nghĩ rằng họ đang đứng đầu. Chàng Đông Sen đối mặt. Chung Phen tự hào nói, các đồng nghiệp còn lại của tôi đều quá giỏi để làm điều đó. Tất nhiên, người khác không thể tự do và dễ dàng như Chàng Đông Sen. Rốt cuộc, họ không bị ràng buộc. Trò chơi mà bạn được thưởng nếu bạn bị trục xuất. Hẹn gặp lại mọi người. Chàng Đông Sen trở về nhà thuê của mình trước. Anh ấy thuê một phòng đơn ở làng Guans. 380 nhân dân tệ một tháng. Nó hơi xa so với công ty vừa bị sa thải. Thời gian đi làm hàng ngày mất hơn 1 giờ. Nhưng không thể giúp được. Trước đây có thu nhập ít ỏi. Bạn chỉ có thể thuê phòng ở nơi xa xôi. Đây cũng là số phận của tất cả lao động nhập cư ở Quảng Châu. Tôi muốn tiết kiệm nhiều tiền hơn. Bạn phải hy sinh giấc ngủ của mình để đi làm. Chàng Đông Sen hỏi trò chơi. Trò chơi, nếu tôi bị trục xuất vì lý do tương tự, điều gì sẽ xảy ra? Người chơi chú ý. Lý do bị trục xuất không thể luôn giống nhau. Nếu nó giống nhau, tiền thưởng này sẽ bị khấu trừ. Và thêm 2 lần thưởng nữa. Để nhận phần thưởng nghìn tỷ cuối cùng. Tiếp theo là thách thức bị trục xuất lần thứ 2. Tiền thưởng sẽ được tăng lên 20.000. Nhưng trước đó, bạn phải tìm việc làm trước. Nhận việc làm để bị sa thải. Chàng Đông Sen trực tiếp lấy điện thoại di động ra. Mở trang web tuyển dụng Bot Direct. Sớm. Thấy một công ty nhỏ tuyển dụng cho vị trí thu ngân. Và không có giới hạn cho nam hay nữ. Không quan trọng bạn có kinh nghiệm hay không. Không cần chứng chỉ kế toán. Mức lương là 4.500 nhân dân tệ. Không bao gồm đồ ăn và chỗ ở. Chàng Đông Sen không ngần ngại. Đã đến lúc bắt đầu viết sơ yếu lý lịch của bạn. Chàng Đông Sen nhanh chóng viết một sơ yếu lý lịch mới. Tên: Chàng Đông Sen, tuổi: 25 tuổi. Quốc tịch: Galian, Quảng Châu. Trình độ học vấn: cử nhân đại học Hang Đông. Kinh nghiệm làm việc: làm thu ngân trong top 500 thế giới. Danh hiệu chính: trường tiểu học giành chức vô địch Olympic. Trường trung học cơ sở đã giành chiến thắng Olympic. Trường trung học đã giành được vị trí đầu tiên về toán học trong thành phố. Trường đứng thứ 6 trong cuộc thi toán học toàn cầu. Phương châm là chịu đựng trong tính khí cay đắng. Phan là một bậc thầy. Thật tuyệt vời khi viết như thế này. Không phải nhân viên thu ngân chỉ nhìn vào sự nhạy cảm với các con số sao? Mặc dù tôi thường chỉ đạt 50 hoặc 60 điểm trong môn toán, nhưng nó không ảnh hưởng đến việc khoe khoang của tôi. Chàng Đông Sen nhìn vào sơ yếu lý lịch của mình. Tôi cười với chính mình. Tuy nhiên, một lần phỏng vấn, không được cười. Triết lý cá nhân. Nhưng công ty đã cố gắng hết sức để thoát khỏi vòng vây. Dù khó đến đâu cũng mệt mỏi. Không từ chức. Chủ sở hữu chắc chắn yêu thích phương châm của tôi. Đây là tín ngưỡng tiêu chuẩn của bò và ngựa. Nếu bạn phải chịu đựng khó khăn, bạn sẽ trở thành một người vượt trội. Sếp không thích nhân viên của họ tin điều này. Tôi không tin điều đó.